Chào mừng Nị đã quay trở lại với series âm nhạc trên màn bạc. Chủ đề tuần này của mình sẽ là một chủ đề rất quen thuộc, đó là nhạc phim Hồng Kông. Hồng Kông là một quốc gia có nhiều biến động, từ thời kỳ đô hộ bởi Anh Quốc đến khi được trao trả về Trung Quốc. Điện ảnh Hồng Kông do vậy cũng chìm nổi theo dòng chảy lịch sử, và âm nhạc đã phản ánh điều đó một cách vô cùng rõ nét. Nhạc phim Hồng Kông vừa là một biểu tượng của bản sắc văn hóa độc đáo, vừa là cây cầu nối giữa truyền thống và hiện đại, giữa Đông và Tây, giữa những trăn trở thời cuộc. Bắt đầu nở rộ từ sau Thế chiến thứ hai, nhạc phim Hồng Kông nói chung được hình thành từ 4 nguồn gốc chính. Một là các bài hát phổ biến của Thượng Hải, còn có tên là Thời Đại Khúc. Kết hợp giữa nhạc dân gian Trung Quốc, nhạc jazz Mỹ và nhạc phim Hollywood. Thể loại âm nhạc này được sinh ra tại Thượng Hải vào những năm 1920 và đến bây giờ thỉnh thoảng vẫn được sử dụng trong phim ảnh để tô đậm bầu không khí hoài niệm xa xưa. Tiếp theo là những bài hát dân gian Trung Quốc với sắc thái bình dị. Và thứ ba là những bản nhạc truyền thống như kinh kịch hay hồ quảng. Thể loại này thường rất phổ biến trong những bộ phim kiếm hiệp thời kỳ đầu. Và cuối cùng là nhạc pop quốc tế với sự phát triển rực rỡ của điện ảnh Hồng Kông bắt đầu từ những thập niên 70-80. Mặc dù đã xuất hiện từ trước đó, nhưng phim Hồng Kông thường bị xem nhẹ bởi các tiêu chuẩn âm thanh kém, đặc biệt với các bản lồng tiếng Anh thường bị chế giễu vì làm mất đi tính chân thực và vẻ đẹp của ngôn ngữ gốc. Just some wine. Come back later, go on. Tuy nhiên, không vì thế mà Hồng Kông từ bỏ bản sắc của riêng mình. Vượt lên những định kiến về văn hóa, điện ảnh Hồng Kông đã tìm thấy được sự kết hợp hài hòa giữa Đông và Tây để tạo nên nét độc đáo của chính mình. Sự du nhập của nhạc pop phương Tây trong những thập niên 70-80 đã giúp nhạc phim Hồng Kông tìm thấy một cách tiếp cận mới mẻ hơn. Thay vì chỉ dựa vào những yếu tố truyền thống Trung Quốc, các nhạc sĩ đã khéo léo pha trộn yếu tố truyền thống đó với dòng nhạc pop đang thịnh hành để tạo nên những bản nhạc phim dễ nghe, dễ nhớ nhưng vẫn không mất đi sự hào hùng và bản sắc văn hóa. Một trong những sự kết hợp thành công nhất giữa nhạc hồ quảng và nhạc đại chúng là bản nhạc phim Once Upon a Time in China, mà ở Việt Nam mình thường được biết đến với tên Hoàng Phi Hồng. Ngoài ra, thời điểm này cũng đánh dấu sự ra đời của một dòng nhạc huyền thoại khác, được biết đến qua những bộ phim dài tập của TVB. Trong những thập niên 80-90, nhạc phim bộ của TVB đóng vai trò then chốt trong việc xây dựng bản sắc độc đáo của nền điện ảnh truyền hình Hồng Kông. Khác với những bộ phim Hollywood thường sử dụng những bản nhạc nền không lời cho hầu hết các cảnh quay, nhạc phim Hồng Kông được xây dựng xung quanh các ca khúc chủ đề. Một bộ phim như vậy thường chỉ có 1-2 ca khúc có lời tiêu biểu. Tuy không đa dạng, nhưng cách tiếp cận này lại gây ấn tượng mạnh đối với khán giả, khiến cho người xem vẫn nhớ mãi giai điệu của những bộ phim yêu thích sau rất nhiều năm. Dòng nhạc này có tên là Canto Pop, có nghĩa là nhạc đại chúng tiếng Quảng Đông, hay một cách dịch khác là Hong Kong Popular Music.
Cantopop không chỉ ảnh hưởng từ các hình thức âm nhạc của Trung Quốc mà còn từ những phong cách quốc tế bao gồm nhạc jazz, rock and roll, R&B, nhạc điện tử, nhạc pop cùng nhiều thể loại âm nhạc khác. Những ca khúc Cantopop hầu như luôn được thể hiện bằng tiếng Quảng Đông và ngôn ngữ này cũng là yếu tố khiến những ca khúc này mang đậm bản sắc Hồng Kông. Những ngôi sao Cantopop rực sáng trên bầu trời Hồng Kông vào thời điểm đó có thể kể đến là Trương Quốc Vinh, Mai Diễm Phương hay Lâm Tử Tường. Ngành công nghiệp âm nhạc đã sử dụng các ca khúc Cantopop trong các bộ phim truyền hình lẫn điện ảnh. Một trong số những bản thu nổi tiếng nhất đến từ bộ phim Anh hùng bản sắc. Cùng với Bến Thượng Hải, bộ phim đã đưa tên tuổi Châu Nhuận Phát lên đỉnh cao. Bản nhạc chủ đề được thể hiện bởi Trương Quốc Vinh, một ngôi sao tài năng cả trong mảng âm nhạc lẫn điện ảnh, nhưng tiếc thay, người tài hoa lại đoản mệnh.當初溫馨再湧現，心裏邊童年似戲夢未污染。今日我與你又試肩並肩，當年情此刻是添上新鮮。Trong suốt thập niên 90, nhạc phim Hồng Kông tiếp tục làm mưa làm gió tại châu Á với tứ đại thiên vương, bao gồm Trương Học Hữu, Lưu Đức Hoa, Quách Phú Thành và Lê Minh, đã chi phối cả nền âm nhạc và phủ sóng trên các mặt báo, tạp chí, truyền hình, quảng cáo và điện ảnh. Cùng với đó là những ca khúc chủ đề đã trở thành huyền thoại gắn bó với tuổi thơ biết bao người, trong đó có cả những thế hệ khán giả tại Việt Nam. Những giai điệu này không chỉ ghi dấu ấn trong trái tim người xem bởi nội dung hào hùng, ca từ mang đậm bản sắc Hồng Kông, mà còn cả về cách hát, phong thái và kỹ thuật của người hát. Điều này cũng giải thích vì sao dù không hiểu tiếng Quảng Đông, nhưng nhạc phim Hồng Kông vẫn khiến nhiều thế hệ người Việt thổn thức. Sự kiện chuyển giao chủ quyền về lại Trung Quốc năm 1997 đã tạo ra một bầu không khí đầy gian truân, thử thách về phương diện văn hóa đối với ngành công nghiệp âm nhạc. Sự thiết lập luật cơ bản Hồng Kông cũng như cả pháp lệnh quy định về ngôn ngữ đã khiến cho việc áp dụng tiếng quan thoại trong âm nhạc là không thể tránh được. Trước năm 1997, âm nhạc trong điện ảnh Hồng Kông phản ánh khát vọng về sự tự do, về nghĩa khí, về tình người. Sau khi chuyển giao vào năm 1997, nhạc phim bắt đầu chịu ảnh hưởng từ những xung đột văn hóa và chính trị. Ví dụ như âm nhạc trong Discord, Giả thú đặc cảnh, tô đậm sự bất an và nghi ngờ của Hồng Kông đối với chế độ mới. Cộng thêm sự thay đổi về nội dung để phù hợp với các chính sách mới, những bộ phim TVB mất dần sức hút vốn có. Hình ảnh Hồng Kông với hào quang xa xưa chỉ còn ẩn hiện thấp thoáng trong những bộ phim đầy hoài niệm và tâm tư của Vương Gia Vệ. Điển hình là trong bộ phim Tâm trạng khi yêu với phần âm nhạc buồn tê tái và bế tắc. Có thể nói bộ phim là một sự gợi nhớ về quá khứ, hoài niệm và cũng là lời nhắc nhở về bản sắc cốt lõi của Hồng Kông.
Nhạc phim là một câu chuyện về bản sắc văn hóa. Điều này dễ dàng nhận thấy ở một quốc gia như Hồng Kông với sự phức tạp về mặt chính trị. Nhưng có lẽ nhờ sự phức tạp và mâu thuẫn giữa nhiều nền văn hóa đó lại là điều kiện để hạt giống âm nhạc nảy mầm và trở thành di sản văn hóa trong lòng người dân Hồng Kông. Như ánh tà dương vụt sáng cuối chiều, nhạc phim Hồng Kông đã thắp sáng bầu trời nghệ thuật bằng khúc ca của tự do, tình yêu, tình bạn và tình huynh đệ. Dẫu ánh sáng ấy rồi cũng nhạt phai theo dòng chảy thăng trầm của cuộc đời, nhưng giống như những tài hoa kiệt xuất đã ra đi như Trương Quốc Vinh hay Mai Diễn Phương, dòng nhạc ấy đã sống trọn vẹn một cuộc đời huy hoàng, không hối tiếc.一望你，眼裏溫馨已通電，心裏邊從前夢一點未改變。今日我與你又是肩並肩，當戀情再度添上新鮮。